chào các bé đã đến với kênh Bé Sen TV. Hôm nay chị có ship cần cẩu để xúc cát này các em ơi. Bây giờ chị sẽ chơi trò xúc cát bằng cần cẩu xúc sang một chỗ khác nha. Bây giờ chị sẽ lùi xe để bắt đầu chơi nha. Các em ơi, bây giờ chị sẽ chuyển bãi cát này sang chỗ khác nha. Bây giờ chị sẽ cẩu xem có được không nha. Wow, sâu quá. Nào, cẩn thận nào, bắt tay cẩn thận nào. Rồi, chúng ta đi thôi. Bắt đầu. Đi. Rồi, đổ ra đây nhé, bắt tay nhá. Rồi, wow, hay quá. Nào bắt tay ơi, lùi xe đi. Lùi xe nhanh lên. Rồi, bắt đầu lại xúc tiếp thôi. Ôi dồi, xe thế này cười quá các bạn ạ. Thế à, đi rồi. Lùi xe ra. Từ từ đấy nhá. Rồi, xúc cát này. Chị sẽ về 2 phần rồi. Wow, thích quá, thích quá. Các bé ơi, các bé đã sắp đến ngày đi học rồi. Các bé bao giờ là tiệu trường vậy? Đi tiệu trường này chắc vui lắm đây. Lên lớp được gặp thầy cô này, gặp các bạn này, được mặc quần áo đẹp đi này, chắc các bé vui lắm. Thế các bé đã được bố mẹ mua cho sách vở mới chưa? Wow. Các bé vừa được bố mẹ mua sách vở mới thì hãy giữ gìn thật sạch sẽ nhá, đừng làm bẩn nhá. Trung thu đã sắp tới với các bé rồi. Các bé sắp tới có được bố mẹ mua gì không? Nếu mà được bố mẹ mua thì các bé hãy comment phía dưới cho chị biết nhá, để chị cũng vui nhá. Trung thu này chị cũng phải bảo mẹ chị mua cho chị một cái đèn lồng để đi rước đèn thôi. Chị cũng thích rước đèn lồng lắm. Ngày hôm đấy trăng tròn có chị Hằng xuống chơi đấy, có chú Quậy đấy. Thôi trả lớp chuyến này rồi nghỉ thôi, mệt quá rồi. Nốt chuyến này thôi nha. Rồi giờ để xe ở đây, lấy xẻng xúc khoảng ra cát vào nha, để mai làm tiếp nha. Rồi các bé ơi, video của chị đến đây là kết thúc nhá. Chị đã chơi xong rồi. Nếu mà các bé thấy hay thì hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ cho chị nhá. Xin chào và hẹn gặp lại các bé.